Xin chào các bạn đã quay trở lại kênh YouTube Ông Kính Đọc Truyện TV. Tiếp theo, tôi xin đọc truyện Ngạo Thế Đan Thần tập 23 với nội dung tựa đề Võ Đạo Môn Phái. Xin mời các bạn lắng nghe. Một âm thanh tràn ngập ngạo mạn truyền đến, nghe như rất yếu, nhưng cũng có thể truyền tới bên tai đám người trầm tường. Có thể thấy được thực lực người này không tầm thường, dù sao cũng cách xa nhau trăm trượng. Đôi mi thanh tú của Tiết Tiên Tiên nhíu lại, hừ một tiếng, sau đó kéo cánh tay trầm tường, thấp giọng nói: "Đừng để ý đến hắn." Trầm tường cười lạnh một tiếng, cầm chặt thanh kiếm vừa nãy kia, sau đó rót chân khí vào, nhắm đoàn xe xa xa kia. Trường kiếm lượn lờ chân khí màu xanh, giống như ánh sáng màu xanh vọt tới, bay về phía một chiếc xe trong đó, đóng ở chính giữa bánh xe, sau đó nổ tung, nổ nát toàn bộ bánh xe. Bất quá xe ngựa xa hoa kia cũng không hề đổ đi. Tiết Minh, Tiết Chí Lượng cùng Tiết Tiên Tiên đều triệt để ngây dại. Bọn họ cũng không nghĩ tới Trầm Tường dĩ nhiên lặp lại nhiều lần khiêu khích người Dữ gia. Bọn họ đối với Trầm Tường ném một kiếm kia đều cảm thấy phi thường khiếp sợ. Lực lượng này dĩ nhiên so với Dữ gia trưởng lão kia còn lợi hại hơn. Ngưỡng ngùng, trả kiếm lại, nhưng các ngươi lại không tiếp. Trầm Tường nhàn nhạt nói, âm thanh truyền khắp bốn phương, tràn ngập khiêu khích. Ngươi muốn chết? Dược Thiên Hoa gầm lên một tiếng, bất quá lại không có động tác gì, hiển nhiên là bị hắn ngăn trở. Đoàn xe tiếp tục chạy, giống như chuyện gì đều không có phát sinh. Cha ta vẫn ở trên xe, ta phải đến cùng hắn, sau đó có khả năng không có cơ hội ở lại bên cạnh phụ thân ta. Nói đến đây, Tiết Tiên Tiên có chút khổ não, khuôn mặt tuyệt mỹ lộ ra sầu dung. Trầm Tường sờ sờ mái tóc nàng, nhẹ giọng nói: "Đi thôi." Tiết Tiên Tiên nhẹ nhàng rời đi. Trầm Tường suy tư nhìn bóng lưng của nàng, nói: "Tại sao nàng nói không có cơ hội ở cùng phụ thân nhỉ?" Tiết Minh cau mày nói: "Trầm đại ca, ngươi có nghe qua những võ đạo môn phái trong Tiên Sơn không? Tiểu nha đầu này được những môn phái võ đạo bên trong Tiên Sơn kia nhìn trúng, nói không chừng sẽ được nhập vào trong những môn phái kia. Những môn phái võ đạo thực lực cường đại kia mới là địa phương cường giả như mây, là rất nhiều võ giả đều ngóng trông. Từ nhỏ có thể đi đương nhiên là tốt nhất. Người muốn đi vào những môn phái kia, tốt nhất là tiến vào phàm võ cảnh tầng 9, bằng không người ở nơi kia không dễ lặn lộn lên đâu." Tô Mỹ Giao đột nhiên nói. Trầm Tường xác thực muốn tiến vào những môn phái kia, dù sao ở nơi này mới có thể thấy được càng nhiều võ giả thực lực cường đại, có linh khí nồng nặc, để cho hắn càng thêm phát huy ra tiềm lực chân khí chính của âm dương thần mạch. Trầm Tường mang theo Tích Minh cùng Tiết Chí Lượng tiến vào Ngọa Hổ Thành. Tiết gia ở bên trong Ngọa Hổ Thành cũng có chút sản nghiệp, cho nên bọn hắn khéo léo từ chối Trầm Tường mời, không có cùng Trầm Tường đi vào Trầm gia sơn trang. Trong sơn trang Trầm gia phi thường náo nhiệt, còn có 3 ngày nữa là tiệc giỗ bắt đầu. Mà Trầm Tường trở về liền đi vào hỏi Trầm Thiên Hổ một tiếng, sau đó liền vội vã trở về phòng mình. "Còn bây giờ là phàm võ cảnh 6 tầng, có thể bắt đầu thử nghiệm luyện chế đan dược phàm cấp trung phẩm." Trầm Tường nhìn 2 nữ nhân xinh đẹp đang uống trà thơm kia. Bạch U U nói: "Tuy ta không luyện đan,
nhưng cũng biết tài liệu cần thiết của phàm cấp nhị phẩm đối với ngươi mà nói phi thường đắt giá. Ngươi muốn thử luyện chế cũng phải cần tiêu không ít tiền. Tô Mỹ Giao mím môi cười nói, đây cũng là không phải vấn đề. Không phải ngươi còn có một nửa địa ngục linh chi cùng huyết linh chi ngàn năm sao? Bán hai loại linh dược này ra là được rồi. Trầm Tường đương nhiên không có quên hắn còn có hai loại linh chi chân quý này. Hắn cười nói, hai vị tỷ tỷ, lẽ nào các ngươi không có mang chút bảo vật gì sao? Ta bây giờ cũng không có một binh khí vừa tay. Tô Mỹ Giao khẽ thở dài. Không gian giới chỉ của ta bị kẻ thù cầm đi. Cũng may ta ẩn giấu một cái nhẫn có thể chứa đựng sinh mệnh, mà trong giới chỉ có một ít quần áo, không có những đồ đạc khác. Nhắc lên chuyện này, khuôn mặt lãnh diễm kia của Bạch U U liền tràn đầy phẫn nộ, bóp nát chén trà, nhìn ra được trong không gian giới chỉ của các nàng có không ít đồ tốt. Người tu luyện tứ tưởng thần công, binh khí thích hợp nhất của ngươi chính là tứ tưởng thần binh. Bất quá tứ tưởng thần binh này rất khó tìm. Phải biết mỗi một kiện đều là thần khí. Tô Mỹ Giao nói làm cho Trầm Tường hơi kích động lên. Thần khí, binh khí thần linh dùng, đây chẳng phải là cường đại sao? Hơn nữa còn là 4 cái. Chỉ bất quá nghe ngữ khí kia, tư tưởng thần binh này quá mức hư vô mờ mịt. Bạch U U nói, năm đó tứ tưởng thần binh là kèm theo tứ tưởng thần công xuất thế. Sư phụ chúng ta chỉ lấy được tứ tưởng thần công, hơn nữa tứ tưởng thần binh toàn bộ mất đi tiếng động. Có người nói chỉ có thể người tu luyện tứ tưởng thần công mới có thể đạt được tứ tưởng thần binh tán thần. Tô Mỹ Giao buông tay nói, tuy ta cũng tu luyện tứ tưởng thần công, nhưng xưa nay ta không muốn đi tìm tứ tưởng thần binh kia, ta không có hứng thú. Trầm Tường cùng hai vị nữ tử nói chuyện phím chốc lát, từ trong miệng các nàng biết được không ít sự tình của thế giới võ đạo. Trầm Tường hướng về Trầm Thiên Hộ hỏi 10.000 đại linh mạch, liền vội vã đi tới Linh Đan Cát. Hắn muốn dành thời gian luyện chế phàm cấp trung phẩm, không chỉ là vì đánh bại dược gia thiên tài kia, đồng thời còn có thể làm cho mình nhanh chóng tăng thực lực lên. Cái này giá cả dĩ nhiên tăng gấp 3. Trầm Tường đứng ở trên quầy, cau mày nhìn các chủ Linh Đan Cát. Các chủ Linh Đan Cát sờ sờ chòm râu nói, đây là giá cả vừa định, người có vấn đề gì có thể đi hỏi ông chủ. Linh Đan Cát còn có ông chủ, đây cũng là lần đầu tiên Trầm Tường nghe nói. Bắt đầu từ hôm nay, chỉ cần là người Trầm gia đến mua đan dược đều tăng 5 lần giá cả. Lúc này một âm thanh ngạo mạn truyền đến, Trầm Tường vừa nghe liền biết đây là dược thiên hoa kia. Linh Đan Cát lại bị dược gia thu mua rồi. Trong đại sảnh Linh Đan Cát nhất thời an tĩnh lại, tất cả mọi người lặng lặng nhìn thiếu niên từ trên thang lầu đi xuống kia. Thiếu niên này phi thường anh tuấn, da dẻ trắng nõn, thân mang trang phục màu vàng kim, hào hoa phú quý. Lão giả đi theo phía sau, ánh mắt sắc bén, cặp kia tràn ngập ngạo nghễ của hắn quét nhìn mọi người, cuối cùng dừng lại trên người Trầm Tường. Thiếu niên này là dược gia thiên tài, Dược Thiên Hoa. Linh Đan Cát là một nhà bán đan dược duy nhất bên trong Họa Hồ Thành. Giá cả do bọn họ định đoạt, bao nhiêu sẽ là bấy nhiêu, có mua hay không tùy ngươi. Bây giờ Linh Đan Cát bị dược gia khống chế, mà Dược Thiên Hoa lại rất căm ghét Trầm Tường, đương nhiên muốn thông qua
chuyện này để đối phó Trầm Gia. Người mua chính là dược liệu luyện chế Tẩy Tiểu Đan, hơn nữa còn là cây non, không phải là người muốn luyện đan chứ. Các bạn vừa nghe xong truyện Ngạo Thế Đan Thần tập 23 với tựa đề Võ Đạo Môn Phái. Ở video tiếp theo, truyện Ngạo Thế Đan Thần tôi xin đọc tập 24 với tựa đề Lần đầu giao phong. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.